Đây là em của mình nha mọi người. Còn lơ mọi người, mình là Tùng Dương nha. Mình là quân đội nha mọi người. Và hôm nay mình được cử đến một cái khu rừng rất là âm u để mà mình có thể truy sát và tấn công và giết và bắt giữ cái con quỷ đầu loa nha mọi người. Vậy con quỷ đầu loa nó bên đây mình xem, nãy em thấy nó viết ở đây. Từ từ để mình ơi. Đó. Cái gì vậy? 400G, 415, 433. Ê, ở bên kia, nó bên kia. Đúng rồi, đúng rồi. Ê, mọi người thấy nó không mọi người? Trời, nó ghê quá. Nó ghê quá mọi người ơi. Từ từ, nó ghê quá, anh phải giảm nhỏ âm lượng lại. Nó ồn quá, nó giảm. Trả lẹ đi Say ơi. Giảm nhỏ âm lượng lại. Nó tới rồi, chạy đi em. Bắt nữa. Ê, Cứu anh. rồi em lại cho em đi. Lại đây. Bây giờ đang là 2:40 trong Lại đây, lẹ lên. 37. Vô cửa hàng lẹ lên. Say ra đây. Em phải để No, con game bị bắt rồi. Kim ăn giúp anh, Kim ăn giúp anh. anh ở đâu? Anh nè. Rồi. Vô trong đi, vô trong cửa hàng đi. Rồi, em mình đâu rồi? Kim, anh nè, băng cho anh. Băng cho ai rồi, băng. Từ nha mọi người. Ui, chết, con mèo kia tới rồi. Mày thả anh đâu ra? May quá, hồi nãy có băng máu. Với mày. Cái hông rồi nãy giờ anh ngẫm rồi đó. Phải vào nhà liền mới được. Trời ơi, nó ghê quá mọi người ơi. Em mình nãy nó cũng bị bắt rồi. Nè, lại đây em đây nè. Kìa. Ở trong nhà. Ê, chết luôn, go luôn. Thả em tao ra. Con mèo kìa. Mọi người ơi. Mọi người. Mèo kia. Nó ghê quá mọi người. Anh tới hộ anh rồi nha. Cẩn thận, nó mạnh lắm đó. Cẩn thận nha. Ơi, nó với em mình kìa mọi người. Cứu anh. Quên nữa. Quên nữa mọi người ơi. Tên trò chơi mình sẽ để ở dưới phần bình luận nha mọi người. Mọi người có thể vào đó để mà coi nha. Mọi người có thể vào đó coi nha mọi người. Mọi người ơi, hình như nó chết rồi hay sao đó mọi người. Nó chưa có giải tỏa.
Ôi, cuối cùng nó cũng đi rồi. Mọi người ơi, mọi người không cần đạt tới cấp độ để mua súng đâu nha. Cấp độ mình chỉ lấy được vai trò thôi. Còn nếu mọi người muốn súng, mọi người đến cái cửa hàng nè, có cái chữ cửa hàng nè mọi người. Đó, mọi người đi vào đó và tương tác với cái ông bên trong mà mọi người mua súng là được. Như vậy mình bấm mua. Nhưng mà phải mua theo thứ tự nha mọi người. Chứ không thể nào mà mua những khẩu mà mình đã chưa từng mua trước khẩu đó là được. Còn mình đang tìm cái con quỷ đầu la. Ủa mình quên là tìm nó thấy. Má ơi cái tài của nó. Tới cảm ơn Kim đã đỡ đàn kha đừng có bắn. Bóc đâu nè. No, thả em tao ra. Em đã đỡ giúp anh những cú đau đớn này. Không còn một chút tỉnh táo. Cứu tôi Yeah, nó gục rồi. Con mèo xấu xí biến đi. Thôi được rồi mọi người, Kem ra đây. Thôi, bây giờ mình cũng sẽ xin kết thúc tại đây nha mọi người. Kem đâu rồi? Kem. Đây, em mình đây. Em chào mọi người đây mọi người. Và mọi người vào phần bình luận, nếu mọi người muốn chơi thì vào phần bình luận nha, mình sẽ để tên game ở đó. Thôi bye bye mọi người đây. bye bye.